ngoài, nửa còn lại chỉ ăn 5% casein. Sau 12 tuần nghiên cứu, số chuột ăn protein động vật nhiều hơn có tỷ lệ phát triển khối u ung thư gan rất cao. Mặt khác, số chuột chỉ ăn 5% protein động vật không hề có dấu hiệu phát triển ung thư. Tiến sĩ Campbell quyết định thí nghiệm thêm một bước. Lần này thay vì giữ nguyên khẩu phần ăn của chuột trong suốt thí nghiệm, ông cho tất cả chuột vào cùng một nhóm và đổi qua lại khẩu phần ăn giữa 5% với 20% đạm động vật, cứ cách 3 tuần một lần. Kết quả thật kinh ngạc. Mỗi khi cho chuột ăn 20% đạm động vật, sự phát triển khối u gan bùng nổ. Nhưng khi cùng số chuột đó được cho ăn 5% protein đạm, sự phát triển khối u thực sự giảm hẳn. Điều này thật đáng để suy nghĩ. Chúng ta có thể bật và tắt ung thư chỉ bằng việc điều chỉnh lượng hấp thụ protein động vật. Từ 5% đến 20% là phạm vi thí nghiệm ở Mỹ. Những nghiên cứu điển hình về chất gây ung thư được thực hiện ở cấp độ cao hơn từ 3 đến 4 lần. So với thí nghiệm của chúng tôi, thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn. Tiến sĩ Campbell khám phá ra rằng một chế độ ăn 20% đạm thực vật, đậu nành và lúa mì thậm chí còn làm mất bệnh ung thư. Tuy nhiên, có một quan điểm cổ hủ trong cộng đồng rằng protein động vật là quan trọng với sức khỏe con người. College Desmond ủng hộ quan điểm này. Bà Desmond là giám đốc dinh dưỡng ở Đại học Washington, Missouri. Bà nguyên là chủ tịch Hiệp hội Dinh dưỡng Mỹ và cố vấn Hội đồng sữa quốc gia. Khi bạn loại bỏ hoàn toàn thực phẩm động vật, bạn có nguy cơ thiếu protein. Protein động vật cung cấp tất cả amino acid cần cho phát triển tế bào, tái tạo mô tế bào và sức khỏe nói chung. Khi bạn áp dụng chế độ thực dưỡng, gần như là không thể bị thiếu protein mà không bị thiếu calo. Bởi vì kể cả khi thức ăn của bạn có hàm lượng protein tối thiểu, ví dụ như khoai tây hay gạo, với 8-9% protein, đó là khoảng phần trăm protein mà cơ thể chúng ta cần. Nghiên cứu của tiến sĩ Campbell đưa đến một kết luận về cách mà gen, hóa chất, chất dinh dưỡng tương tác lẫn nhau để kích hoạt ung thư. Ung thư bắt đầu với gen. Có thể là do những gen mới sinh ra đó, cũng có thể là do những gen bị biến đổi bởi hóa chất và có khả năng tạo ra tế bào ung thư. Chúng ta có bị ung thư hay không? Chủ yếu là do cách ta kích thích những tế bào ung thư này phát triển. Vì thế ta thấy được vai trò của dưỡng chất. Tế bào ung thư phát triển nhanh hơn nhiều nhờ protein động vật. Tiến sĩ Campbell và nhiều nhà khoa học dinh dưỡng khác khám phá ra rằng chỉ một số nhỏ các ca ung thư là đơn thuần là do di truyền. Sự nhất trí chung trong ngành y đó là chỉ số tối đa 1% đến 2% bệnh ung thư do tác động của gen di truyền. Và đó cũng là thông tin hữu ích nhất và triển vọng nhất mà tôi chia sẻ với mọi người. Bởi vì nếu bạn sống mà có tư tưởng đổ lỗi cho gen di truyền về tất cả những vấn đề sức khỏe của bản thân, thì bạn là một nạn nhân về sức khỏe. Vì cách ăn uống của tôi trước đây rất kinh khủng. Tôi cứ nghĩ rằng hai nhóm thực phẩm chính là cà phê và đường. Bác sĩ Pam Vover là giám đốc điều hành diễn đàn sức khỏe Columbus, Ohio, là một chuyên gia trong lĩnh vực sức khỏe và dinh dưỡng. Phụ nữ trong gia đình tôi đều bị thừa cân, tôi thì không. Tôi không ăn uống và sinh hoạt giống họ. Thế là tôi đã thay đổi định mệnh sức khỏe bằng việc bỏ những thói quen cũ. Trong vòng vài năm tới, tiến sĩ Campbell tiến hành thêm nhiều nghiên cứu trên diện rộng về dưỡng chất từ động vật và thực vật. Kết quả vẫn không đổi. Dưỡng chất từ thực phẩm gốc động vật kích thích ung thư phát triển, trong khi dưỡng chất từ thức ăn thực vật làm giảm phát triển ung thư. Nhưng Campbell vẫn chưa xác định được cơ chế sinh học cụ thể gây ra những tác động này. Cuối cùng tôi nghiệm ra rằng chẳng có cơ chế đơn lẻ nào cả. Điều chúng ta đang thấy là sự hòa diệu của nhiều cơ chế. Chúng ta nghĩ rằng dinh dưỡng là nạp từng chất vào người, và đó là cách mà dưỡng chất được tiếp thị, là điều mà chúng ta đang nghe từ các công ty. Trên thực tế, tất cả những dưỡng chất phối hợp cùng nhau tạo thành một bản hòa âm hàng trăm đến hàng ngàn chất có trong các loại thực phẩm. Tất cả phối hợp làm việc một cách tốt đẹp. Sự phức tạp này là hoàn hảo. Đây là một ý niệm thật tổng thể, và tôi phải thú thật rằng ý tưởng này là thật lý thú. Tiến sĩ Campbell nhận ra rằng những khám phá trong thí nghiệm của ông là quan trọng nhưng vẫn bị
giới hạn. Những kết quả này có đúng với con người không? Những loại thức ăn khác nhau ảnh hưởng đến ung thư và các bệnh khác nhau thế nào? Campbell cần một nghiên cứu trên diện rộng. Không lâu sau, ông gặp một cơ hội hoàn hảo. Xoài, sự rất ngon. Và tạo mùi thức ăn rất tốt. Ok, được đấy. Anh nên lựa quả chín hơn. Bác sĩ Matt Lederman và vợ ông là Alona Pudi là hai trong số nhiều bác sĩ sử dụng chế độ ăn thực dưỡng, thức ăn gốc thực vật làm trị liệu chính cho bệnh nhân. Từ việc đi mua sắm với bệnh nhân để chỉ cho họ cách đọc thông tin dinh dưỡng trên bao bì. Tôi không quan tâm bao bì ở phía trước, phía sau hai bên không nói gì. Nhìn kỹ vào thành phần. Đó là tất cả những gì tôi quan tâm để hướng dẫn cho bệnh nhân cách chuẩn bị bữa ăn. Họ không phải là bác sĩ thông thường. Bác sĩ Lederman và Pudi sử dụng thức ăn làm thuốc bởi vì họ biết rằng đó là thứ thuốc tốt nhất. Một thứ thuốc không chỉ làm cho bệnh nhân khỏe hơn, mà còn thực sự cải thiện cuộc sống của họ. Vào năm 1973, Quốc hội Mỹ thông qua dự luật trợ giá nông nghiệp. Dự luật này khuyến khích sản xuất đại trà cây bắp. Một trong những phụ phẩm thu được từ quá trình trồng bắp là một chất làm ngọt giá rẻ gọi là siro bắp hàm lượng đường cao. Công ty thực phẩm có thể cho chất làm ngọt vào bất kỳ thứ gì và bán những sản phẩm này với giá rẻ. Đường tinh luyện và thực phẩm qua chế biến khác có mật độ calo lớn hơn nhiều so với cây trồng nguyên liệu làm ra chúng. Việc tăng cường sử dụng đường tinh luyện là nguyên nhân chính làm cho thức ăn chứa nhiều đường hơn. Theo lời giáo sư Dole, nhà tâm lý học, tác giả trứ danh, sự tiêu thụ thực phẩm mang nhiều chất không tự nhiên là nguyên nhân chính dẫn đến bùng phát béo phì ở Mỹ. Không phải vì con người sống ngày càng buông thả hơn, cũng không phải vì họ lười biếng hơn trước đây, mà là vì cơ chế báo no của họ đang bị đánh lừa. Quá trình báo no bắt đầu với một lượng thụ thể ở dạ dày giúp chúng ta đo lượng thức ăn đã nạp vào. Quá trình này bao gồm thụ thể co giãn để đo lượng thức ăn thô trong dạ dày. Chúng ta còn có thụ thể đo mật độ để giúp đo tỷ trọng calo trong thức ăn, hay còn gọi là độ béo của thức ăn. Ví dụ 500 calo thức ăn thực vật tự nhiên lấp đầy dạ dày hoàn toàn, kích hoạt thụ thể co giãn và thụ thể mật độ, báo hiệu lên não rằng chúng ta đã ăn đủ. Nhưng 500 calo thức ăn qua chế biến hay không tự nhiên lấp dạ dày ít hơn nhiều, đánh lừa những thụ thể và báo với não bộ rằng ta cần phải ăn nhiều hơn. Thậm chí còn tệ hơn nữa là 500 calo dầu mỡ, vốn đa phần là chất béo và gần như không kích hoạt các thụ thể. Vấn đề trong việc kiểm soát cân nặng ở người đó là khi thức ăn của bạn hoàn toàn nhân tạo. Như ngày nay, con người buộc phải ăn quá mức chỉ để được thỏa mãn. Nhưng tại sao những thức ăn chế biến này vừa độc hại lại vừa cám dỗ đến như vậy? Bác sĩ Lige nói rằng câu trả lời rằng liên quan đến một hệ thống được gọi là tổ hợp động lực. Đây gọi là bộ ba cơ chế sinh học mà tự nhiên đã thiết kế cho mọi sinh vật trên trái đất, với mục đích sinh tồn và truyền lại bộ gen cho thế hệ sau. Thành phần đầu tiên của tổ hợp động lực là tìm kiếm lạc thú, và hai yếu tố chính ở đây là tình dục và thức ăn. Trong trường hợp của một con cá mập trắng, nó gần như có một bảng đèn neon chớp tắt trước trán với nội dung thức ăn, giao phối, thức ăn, giao phối, thức ăn, giao phối. Với con đực sẽ là giao phối, thức ăn, cũng gần như nhau. Hai thành phần còn lại của tổ hợp động lực là tránh đau đớn và làm mọi việc theo cách ít tốn công sức nhất để tìm kiếm lạc thú và tránh đau đớn và tiết kiệm năng lượng. Đó là hành vi động vật tổng quát, từ vi sinh vật dưới kính hiển vi cho đến cá mập trắng. Thực phẩm nhiều chất béo kích thích các giác quan của chúng ta, bởi vì đó là cách thông báo tự nhiên rằng chúng ta sẽ hấp thụ được lượng dưỡng chất nhiều hơn, ít công sức bỏ ra. Điều này giúp tổ tiên chúng ta tìm nguồn thức ăn giàu calo nhất và trái cây chín nhất có thể để góp phần vào quá trình sinh tồn. Nhưng ngày nay chúng ta có thể tăng lượng calo nhân tạo, vượt xa những gì tổ tiên ta có thể tìm thấy trong tự nhiên. Kết quả là thức ăn mang lại một lượng cảm giác khoái lạc cao và đưa chúng ta vào cạm bẫy khoái lạc. Cái bẫy khoái lạc là sự tương tác giữa bản năng tự nhiên vốn là để nhắc nhở chúng ta làm điều đúng đắn với một sự kích thích giả tạo của thời hiện đại. Hiện đang lợi dụng những bản năng này. Một ví dụ kinh điển về cạm bẫy khoái lạc và chất kích thích Việt
những chất kích thích gây nghiện bằng cách mượn và tái tạo lại cảm giác hưng phấn. Chất hóa học một khi tác động vào những khu vực này sẽ gây ra cảm giác hạnh phúc và hưng phấn mạnh. Tác động tương tự của chất gây nghiện xảy ra khi chúng ta ăn thực phẩm nhiều chất béo đã qua chế biến. Chúng ta loại bỏ chất xơ, chúng ta loại bỏ nước, chúng ta làm tất cả, loại bỏ khoáng chất để tăng hàm lượng đường, chất béo và cho thêm một đống muối vào thức ăn. Đồ ăn nhanh ngày nay đã trở thành chất gây nghiện giá rẻ. Thức ăn nhanh là chất gây nghiện với nhiều tác dụng phụ nguy hại khác. Ngoài việc đưa calo rỗng vào cơ thể, bác sĩ Terry Morrison và ủy viên Hiệp hội Sức khỏe ở Chicago, ông là một trong số công chức ở Mỹ, công khai ủng hộ chế độ ăn thực vật. Nếu nó đi được, nhảy được, bò được, trườn được, có hai mắt, có mẹ, có bố thì đừng ăn nó. Bác sĩ Marston khẳng định rằng giới lao động trong xã hội khó có thể lựa chọn thực phẩm tốt. Đầu tiên, chế độ ăn uống của họ có nhiều calo, ít dinh dưỡng. Đây chính là vấn đề, và không mai thay những người nghèo. Họ nghèo về mọi mặt. Họ nghèo về sức khỏe, họ nghèo cả về lựa chọn thực phẩm. Họ nghèo về gần như mọi khía cạnh trong cuộc sống. Điều này làm cho từng lớp nghèo đặc biệt dễ sa vào nghiện ngập thức ăn nhanh rẻ tiền. Người ta muốn mọi thứ phải nhanh, người ta muốn mọi thứ phải gọn. Và họ đều thích những thứ mặn mặn. Và họ thích mùi vị của những thứ được chiên giòn. Đó là những loại thức ăn mà bạn thấy trong cộng đồng của chúng ta. Cleveland, Ohio. Sandra Nelson sống trong một khu ngoại ô yên tĩnh ở Cleveland, Ohio, cùng 5 người con. Vào tháng 10 năm 2008, cô mắc một căn bệnh lạ. Tôi muốn nói nhưng không mở miệng thành lời được. Tôi dễ bị run người và ra mồ hôi, rồi bị lạnh và bị cảm, và còn bị kiệt sức, đau bao tử. Rồi tôi đi khám bác sĩ và kết quả chẩn đoán là cao huyết áp và béo phì. Cũng như Joy Alcohol, Sandra được điều trị bằng thuốc kê đơn mắc tiền. Tôi từng phủ nhận sự thật khá lâu. Tôi biết kết quả nhưng không dám đối mặt với sự thật. Tôi vẫn ăn những món không nên ăn. Tôi thực sự không được giáo dục về những kiến thức cần thiết, vì vậy tôi bị lệ thuộc vào thuốc men. Sau đó Sandra gặp bác sĩ Austin. Ông khuyến nghị chữa bệnh cho cô bằng chế độ ăn thực dưỡng, thức ăn gốc thực vật. Vào trong đi rồi chúng ta làm việc. Tôi hơi lo lắng nhưng bác sĩ rất dễ chịu. Tôi thực sự hào hứng về những điều ông nói và những kiến thức từ ông, và hành trình thay đổi ở trước mắt. Ai uống thuốc mà phớt lờ chế độ ăn uống thì chỉ làm phí thời gian của bác sĩ. Tục ngữ Trung Quốc. Giữa Trung Quốc và Mỹ. Năm 1974, Chủ tịch Chu Ân Lai phải nhập viện vì ung thư bàng quang. Biết rằng căn bệnh này là vô phương chữa, ông quyết định nâng cao kiến thức của cả nước về bệnh ung thư. Ông phát động một trong những nghiên cứu khoa học toàn diện nhất và kỹ lưỡng nhất trong lịch sử. 650.000 nhà nghiên cứu theo dõi các ca tử vong gây ra bởi ung thư từ năm 1973 đến 1975. Nghiên cứu được thực hiện trên mọi tỉnh ở Trung Quốc với hơn 880 triệu dân. Chu Ân Lai mất vào năm 1976, nhiều năm trước khi nghiên cứu của ông hoàn thành. Ông cần bao nhiêu áo sơ mi? Khoảng 3 cái. Được rồi. Nghiên cứu về ung thư của Chu Ân Lai có tác động lớn đến kết luận cuối cùng. Trong nghiên cứu của tiến sĩ Campbell, Beijing, China, đầu thập niên 80, và ông đã ở đó trong 2 đến 3 tháng. Bác sĩ Chui Chen hiện là giáo sư nghiên cứu trường Trung tâm Kiểm soát và Ngừa bệnh Trung Quốc. Ông gặp bác sĩ Campbell lần đầu ở Đại học Cornell năm 1980 khi ông còn là thành viên của Học viện Khoa học Thức ăn và Dinh dưỡng Trung Quốc. Cuộc chiến tranh lạnh vừa mới chấm dứt. Bác sĩ Chen là một trong số những nhà khoa học cấp cao đầu tiên từ Trung Quốc sang thăm Mỹ. Vào thời điểm đó, tiến sĩ Campbell đã trở thành một trong những nhà dinh dưỡng hóa sinh danh tiếng nhất trên thế giới.
khi họ phát hiện ra cuốn sách này. Một sự hợp tác quan trọng được hình thành. Đây là bản đồ các ca tử vong do ung thư ở Trung Quốc, công bố vào năm 1981. Bản đồ ung thư là kết quả nghiên cứu toàn quốc của Chu Ân Lai. Bản đồ cho thấy sự phân bố theo địa lý một cách bất thường của các loại bệnh ung thư ở Trung Quốc, có xu hướng tập trung vào những điểm nóng. Mọi loại ung thư đều có xu hướng này. Những tỉnh có tỷ lệ tử vong cao nhất thường có thông số cách xa những tỉnh có tỷ lệ tử vong thấp nhất, ví dụ bệnh ung thư thực quản. Theo như bản đồ ung thư, có số ca tử vong chênh lệch tới 400 lần giữa những tỉnh khác nhau ở Trung Quốc. Con số này thật khổng lồ, tôi hiểu. Ở Mỹ chỉ cần khác biệt chênh lệch một vài lần, có thể chỉ cần chênh lệch 2 lần là đủ gây chú ý rồi. Vì lý do tại sao? Họ đều là người Trung Quốc. Về mặt di truyền tất cả họ lớn lên giống nhau, và tại sao lại có sự chênh lệch lớn như vậy trong số ca tử vong vì ung thư? Chúng tôi tin rằng điều này có liên hệ đến môi trường sống. Môi trường sống tổng quát, từ góc nhìn chuyên môn. Tất nhiên đó là chế độ ăn uống và dinh dưỡng. Bác sĩ Chen và tôi nói rằng, tại sao chúng ta không đến tận nơi để nghiên cứu với tiến sĩ Campbell? Đây là cơ hội mà ông vẫn đang tìm kiếm. Nhờ đó ông có thể phân tích và nghiên cứu về ung thư gan ở trẻ em ở Philippines và những kết quả của thí nghiệm diện rộng trên người. Công trình nghiên cứu này sẽ bao gồm 367 chế độ ăn uống cùng những tác động đến sức khỏe. Đây sẽ là một trong những nghiên cứu dinh dưỡng tham vọng nhất từng được thực hiện trong lịch sử. Tiến sĩ Campbell và các cộng sự cẩn thận lựa chọn 65 tỉnh rải rác khắp Trung Quốc. Các tỉnh này chủ yếu ở vùng nông thôn hay bán nông thôn. Chúng tôi nghiên cứu vùng nông thôn bởi vì dân cư ở đây ổn định và họ sẽ sinh hoạt theo cách riêng được 20 đến 30 năm. Hơn 350 nhân viên được huấn luyện, họ cẩn thận khảo sát chế độ ăn uống và cách sinh hoạt của 6.500 người trong những tỉnh được chọn. Mẫu máu và nước tiểu cũng được lấy. Vào năm 1983, tiến sĩ Campbell và bác sĩ Chen cùng các đồng nghiệp tiến hành phân tích lượng thông tin khổng lồ đã được thu thập. Việc này sẽ tốn nhiều năm. Sau 8 tuần ăn thực phẩm nguồn gốc thực vật, Soy Alcohol vẫn hoàn toàn ngừng uống thuốc. Khi mới bắt đầu tôi bị nhiều tác dụng phụ vì thuốc men và tình trạng sức khỏe kém. Nhưng giờ đây tôi cảm thấy khá hơn nhiều và cơ thể cũng gọn hơn. Tôi thấy khỏe hơn. Tôi hiếm khi bị mệt trong ngày và lúc nào cũng cảm thấy thoải mái. Đây là cái cân tôi hay dùng. 8 tuần trước tôi nặng khoảng 100 kg. Bây giờ chỉ còn 82 kg. Chẳng còn thắt lưng nào vừa. Tôi còn phải đục thêm 2 lỗ mới vào cái thắt lưng mới này vì tôi quá thích nó. Chẳng còn thứ gì vừa, tôi phải sắm thêm đồ. Tất cả quần áo cũ cũng không vừa. Đây là quả là một rắc rối ngọt ngào. Trải nghiệm này thật thú vị. Tôi nghĩ rằng chồng tôi đã được học thêm nhiều điều từ những kết quả tuyệt vời này. Anh thật sự yêu thích việc này. Tôi không nghĩ là anh sẽ quay lại lối sống cũ. Lúc nào anh cũng thấy thoải mái. Kể cả khi hơi gặp khó khăn, anh vẫn có đủ năng lượng để vượt qua. Anh thật sự trẻ ra. Về việc không muốn phải tiếp tục quay lại uống thuốc và chích thuốc chính là một động lực lớn để anh duy trì cách sinh hoạt này. Vào giữa thập niên 80, bác sĩ Caldwell Esselstyn đang ra sức tiến hành một nghiên cứu về bệnh động mạch vành. Kế hoạch của ông là cho một nhóm bệnh nhân áp dụng chế độ ăn ít chất béo và thực phẩm gốc thực vật cùng với số lượng nhỏ sữa bò ít béo và thuốc giảm cholesterol ở mức tối thiểu. Và dần dần sau đó 18 tháng, tôi nhận được 24 bệnh nhân để nghiên cứu. Nhưng những người này, họ bệnh nặng hơn tôi nghĩ. Đây là những bệnh nhân đã trải qua phẫu thuật
Bắt cầu mạch vành thất bại cả lần 1 và lần 2. Họ cũng thất bại trong phẫu thuật tạo hình mạch vành lần 1 và lần 2. Và 5 người trong số họ bị chuyên gia tim mạch dự đoán là không thể sống đến hết năm. Một trong những người bệnh nặng nhất là một giáo viên giao tiếp và ngôn ngữ năm 19, bà Evelyn Oswich, ăn sô-cô-la và bánh kẹo thỏa thích. Tôi thấy cái bánh rán nào tôi cũng không chừa, tôi thích những món như vậy đó. Đặc biệt là cho thêm vào nhiều nước sốt thịt. Và rồi tôi bị 2 cơn đau tim trước khi gặp bác sĩ Einstein sau cơn đau tim đầu tiên. Bác sĩ cũ bảo tôi nên đi lo hậu sự. Ông ta thực sự nói như vậy và tôi nhìn ông rồi nói, ý ông có phải là tôi nên đi mua một cái ghế đu rồi ngồi đông đưa chờ chết đúng không? Rồi ông bác sĩ nhìn tôi và nói, đúng rồi, đó chính xác điều tôi muốn nói. Tony sinh ra và lớn lên ở Trung Quốc. Lúc nhỏ gia đình tôi theo chế độ ăn uống điển hình của Trung Quốc. Chỉ một miếng rứt thịt nhỏ được thái mỏng nấu chỉ để cho có mùi vị. Khác với cách ăn của người Mỹ, khi dùng bữa bạn ăn một miếng thịt lớn đến mức đủ nuôi sống cả một gia đình Trung Quốc. Người Trung Quốc cũng ăn rất nhiều rau củ. Chúng tôi còn ăn canh mỗi bữa. Nhưng khi tôi đến Mỹ, tôi bắt đầu ăn thử đồ ăn nhanh. Bánh hamburger, phô mai, bánh pizza. Rồi tôi nhận thấy mình bắt đầu tăng cân vào năm 56 tuổi. Ông Chen đột nhiên bị đau thắt ngực. Lúc đó tôi có một ca mổ tim mỡ. Tôi phải phẫu thuật bắt cầu mạch vành đến 5 lần. Nhưng cũng rất thú vị. Khoảng 1 tuần sau phẫu thuật, tôi thấy bị đau tim trở lại. Rồi tôi cùng vợ đến gặp bác sĩ Einstein. Tôi gặp riêng các bệnh nhân từng người một. Cứ 2 tuần một lần trong 5 năm đầu. Mỗi lần như vậy, chúng tôi lại lấy mẫu cholesterol, đo huyết áp, cân nặng. Và tôi còn kiểm tra từng miếng ăn của họ bằng cách dùng những thức ăn đơn giản làm trị liệu chính cho bệnh nhân. Bác sĩ Einstein chống đối lại một cơ chế chữa bệnh tối tân và đắt đỏ, đã ăn sâu vào trong các siêu tập đoàn dược phẩm của cả nhà nước. Bạn biết đấy, sau lưng người ta gọi tôi là bác sĩ rau mầm, nhưng tôi vẫn luôn thích thử thách. Chúng ta khởi động lò nướng và chuẩn bị nước. Tôi vừa cho thêm ít gia vị, rồi tôi thêm vào hành và cải bó xôi. Tôi chưa bao giờ thích dậy sớm. Và trước khi theo phương pháp trị liệu này, tôi cảm thấy tệ hơn bao giờ hết. Mỗi khi cần dậy sớm, tôi phải uống cà phê với coca và bò hút để có hứng làm việc. Chúng ta không làm món bún, nhưng chỉ cần anh nấu thật nhanh, rồi cho thêm rau vào. Đúng rồi. Chúng tôi thực sự ăn nhiều hơn, nhưng anh đang ăn đúng loại thức ăn và còn giảm được cân. Và anh cảm thấy khỏe hơn rất nhiều. Bạn có thể thấy anh giảm mỡ rõ ở mặt và cổ. Và cả ở bụng nữa, anh giảm được rất nhiều cân và có nhiều năng lượng hơn. Bây giờ anh hãy dậy sớm hơn. Điều này thật tuyệt vì chúng tôi có thêm thời gian bên nhau. Tôi chẳng phải xách món đồ nào cả, vì anh là bác sĩ mà. Năm 1990, sau 10 năm nỗ lực miệt mài, tiến sĩ Campbell và cộng sự cuối cùng đã công bố cuộc khảo cứu ở Trung Quốc. Nghiên cứu đã xác định hơn 94.000 mối liên hệ giữa chế độ ăn uống và bệnh tật. Đây thật sự là con số khổng lồ với bất kỳ nghiên cứu nào. Và cuối cùng, chúng tôi nghiên cứu tất cả tương quan giữa các thức ăn và bệnh tật và nhìn vào những số liệu cực kỳ quan trọng. Con số này là khoảng giữa 8.000 và 9.000. Khi bạn có số lượng tương quan lớn và bắt đầu phân tích chi tiết từng số liệu thống kê. Điều này có nghĩa là 19/20 những số liệu đều cùng đưa về một kết luận thật vô cùng quan trọng và nhiều khả năng là sự thật. Hàng trăm bảng và biểu đồ chi tiết ở trong nghiên cứu này. Mỗi biểu đồ thể hiện dữ liệu gốc được thu thập. Những thông tin này sau đó được kiểm tra, chéo bằng nhiều cách để đảm bảo tính khách quan, cho thấy mối liên hệ của 367 trường hợp được nghiên cứu ở đây. Tôi nghĩ thông điệp chính mà chúng ta rút ra được từ việc phân tích những mối liên hệ này
Chỉ có một chế độ ăn thực phẩm nguồn gốc thực vật, với chủ yếu là ngũ cốc, rau củ và các loại trái cây, và rất ít thực phẩm nguồn gốc động vật, luôn đồng nghĩa với tỷ lệ tử vong thấp vì ung thư, đột quỵ và bệnh tim mạch. Báo New York Times nhận xét đây là nghiên cứu lớn nhất, toàn diện nhất từng được thực hiện, và mối liên hệ giữa chế độ ăn uống và nguy cơ phát bệnh. Với tiến sĩ Campbell, cuối cùng ông cũng đã có số liệu diện rộng trên người, và kết quả này cũng trùng khớp với những khám phá từ trước. Ông nhận ra bằng chứng khoa học này là rõ ràng. Thức ăn thực dưỡng nguồn gốc thực vật có lợi cho sức khỏe con người, trong khi ăn thức ăn gốc động vật thì không. Hành trình tìm sức khỏe của cô Sandra khởi đầu không hề dễ dàng. Mới đầu rất khó khăn vì tôi quen với thức ăn nhiều chất béo và dầu mỡ trong 38 năm. Vì vậy khá là khó khăn để bắt đầu thay đổi ngay lập tức. Tôi bắt đầu viết nhật ký trong 3 tuần đầu, ghi lại những cảm xúc, suy nghĩ. Tôi cảm thấy như thế nào để người khác không thấy lo lắng khi phải trải nghiệm điều tương tự. Trong suốt chặng đường, Sandra nhận được sự giúp đỡ tận tình từ bác sĩ Einstein cùng vợ ông bà Anne. Họ vẫn giữ liên lạc và họ hay nói, chúng tôi vẫn chưa quên cô đâu, và chúng tôi biết rằng họ nói sự thật. Tôi cảm nhận được từ trong tim mình. Một ngày nọ tôi đi mua sắm, tôi bỗng thèm ăn bánh sandwich và tôi định mua một cái sandwich thực viên. Trong ngay lúc đó tôi nhận được một cuộc gọi từ vợ bác sĩ Einstein. Cứ như thế là hễ là họ biết khi đó tôi đang yếu lòng. Bà đã nói hứa với tôi là cô sẽ không ăn bất kỳ thứ gì từ quầy ăn nhanh siêu thị. Tôi lạnh cả người vì bà gọi tôi ngay vào lúc đó. Rồi tôi đi về mà không mua cái bánh sandwich thịt đó. Quý vị thấy đấy, trong lúc tiến sĩ Campbell đang công bố nghiên cứu Trung Quốc, bác sĩ Einstein đang thu được một số dữ liệu thuyết phục từ một nghiên cứu tiến hành vào năm 1985. Ông bắt đầu với 24 bệnh nhân, nhưng 6 người bỏ cuộc trong năm đầu, nên chỉ còn lại 18 người. Vào cuối năm thứ 5, chúng tôi tiến hành chụp TX, và 11 người trong nhóm đã hết biểu hiện bệnh, không còn dấu hiệu tiến triển bệnh, và 4 người trong số họ có dấu hiệu khỏi hẳn bệnh. Kết quả này thật đáng kinh ngạc. Chế độ ăn uống đã làm được nhiều điều mà thuốc men và phẫu thuật chưa từng làm được, thực sự chữa lành bệnh đau tim. Cơ chế sinh học dẫn đến việc chữa lành bệnh này tập trung ở hành động mạch và tĩnh mạch. Tế bào endothelial. Những tế bào này thực sự là lớp áo choàng bảo vệ của mạch máu ở những người trẻ thanh niên khỏe mạnh. Những tế bào endothelial của họ xếp vào phẳng ra có thể có diện tích tương đương với 628 cm. Năm 1988, các nhà khoa học khám phá ra rằng tế bào endothelial sản sinh ra khí nitric oxide. Vậy khí nitric oxide làm được gì? Khí nitric oxide làm cho máu lưu thông dễ dàng và không bị tắc nghẽn. Nó cũng giúp nới rộng mạch máu bị hẹp trong lúc vận động cơ thể và giảm sự tụ máu. Và quan trọng hơn cả, khí nitric oxide có tác động rất lớn giúp ngăn ngừa tình trạng viêm thành mạch máu. Tuy nhiên, nhiều thí nghiệm khoa học đã chứng minh được rằng khi chúng ta bắt đầu theo chế độ ăn uống phương Tây, các tế bào endothelial bị tổn thương khi bạn sống đến năm 40 hay 50 hay 60 tuổi. Và bạn đã phá hoại gần hết lượng tế bào endothelial trong cơ thể. Bạn không còn nhiều tế bào endothelial như xưa nữa. Bạn có thể chỉ còn 1/4. Như vậy là quá trình ít để bảo vệ bạn. Tuy nhiên, theo như bác sĩ Einstein, khi chúng ta bắt đầu chế độ ăn thực dưỡng thực phẩm gốc thực vật, tế bào endothelial không hề chỉ hết bị tổn thương mà còn bắt đầu tăng trở lại. Khoảng 5 năm từ khi tiến hành nghiên cứu, Einstein thực hiện một thay đổi nhỏ nhưng rất quan trọng trong thực đơn của bệnh nhân. Bắt đầu vào năm 1990, khi ông đọc được bài bình luận về cuộc khảo cứu ở Trung Quốc của tiến sĩ Campbell trên tờ báo New York Times, bác sĩ Einstein đọc được nghiên cứu đó và ông ta đã mời tôi đến một hội nghị mà ông tổ chức ở
Arizona. Hai nhà cách mạng này đi theo hai con đường riêng nhưng chung một đích đến, cuối cùng đã gặp được nhau. Và một mặt tôi đến từ cộng đồng khoa học để tìm kiếm ý tưởng. Ông ta đến từ cộng đồng y học và đã tiến hành nhiều nghiên cứu rất ấn tượng. Đây là bằng chứng cả về khoa học lẫn y học. Thật tuyệt vời khi kết hợp lại với nhau. Khi biết đến nghiên cứu của Campbell, Einstein loại bỏ sữa bò khỏi chế độ ăn của bệnh nhân. Những kết quả nghiên cứu của ông liên tục gây chú ý. Vào năm 1995, ông công bố tài liệu chi tiết trong một tạp chí khoa học nổi tiếng. Nhưng một trong những ví dụ thành công đáng kinh ngạc nhất của Einstein là trường hợp người đồng nghiệp của ông bệnh viện Cleveland, bác sĩ Joseph Crow. Lúc đó tôi thực sự năng động, khỏe mạnh, rất bận rộn, ở tuổi tứ tuần mà hoàn toàn không có nguy cơ mắc bệnh tim mạch. Nhưng bác sĩ Crow thậm chí với chỉ số cholesterol ở mức an toàn vẫn bị bệnh tim hành hạ. Tấm phim TS này được chụp sau ca đau tim nguy hiểm đầu tiên của ông vào năm 1996, cho thấy động mạch vành của ông bị tổn thương nặng đến mức nào. Phim TS này được chụp sau gần 3 năm, tuân theo phương pháp trị liệu dinh dưỡng. Bác sĩ Crow là trường hợp may mắn. 25% những ca đau tim mạch vành gây tử vong ngay lập tức. Tất cả 18 bệnh nhân của bác sĩ Einstein đều sống thêm được 12 năm. Đến nay 14 người vẫn còn sống sau hơn 20 năm kể từ khi nghiên cứu bắt đầu. Tính tình bác sĩ Einstein luôn dễ chịu. Thế nhưng, một khi bạn nói tôi sẽ tham gia chương trình này và tôi sẽ tuân theo chế độ ăn uống này, thì bạn phải tuân theo, còn không thì cửa ra ở đằng kia, bạn không được lựa chọn. Ý tôi là ông rất hay cười. Nhưng ông cũng rất nghiêm túc, và nhờ đó mà tôi vẫn còn sống đến hôm nay. Nhưng mà bạn biết đó, ông là một con người rất tuyệt vời. Và khi tôi nhìn vào những tấm hình chụp nhiều năm trước, 20 năm trước, nhìn tôi có vẻ già hơn bây giờ. Chỉ có điều là tóc tôi ít hơn hồi đó. Anthony và những người bệnh nhân nam khác cũng nhận thấy những thay đổi khác nhau. Khi bạn còn là thanh niên, khi bạn còn trẻ, bạn dễ hứng khởi khi gặp phụ nữ. Và phản xạ cơ thể đầu tiên đó là, bạn biết đó, tôi hay gọi vui là dựng cờ. Tất cả đàn ông trong số bệnh nhân đều cảm nhận được. Tôi hay chọc họ là lũ chuột lang. Đến nay cờ vẫn còn dựng. Gặp bác sĩ để khám bệnh liệt dương quả thật xấu hổ và bất tiện, nhưng vẫn là điều đáng phải làm. Tôi là bác sĩ chuyên khoa niệu và đã hành nghề được 25 năm. Rối loạn cương dương thực ra là dấu hiệu lâm sàng đầu tiên của các bệnh tim mạch nói chung. Rối loạn cương dương báo cho bạn biết rằng mạch máu và nội mạc của bạn đang có vấn đề nghiêm trọng. Không lâu sau sẽ là đau tim hay đột quỵ. Chúng ta cần phải dừng việc xem cơ thể như nhiều bộ phận rời rạc không liên quan đến nhau. Máu đi đến khắp nơi trong cơ thể. Nếu bạn bị mắc bệnh mạch máu ở bất kỳ nơi nào thì khắp cơ thể cũng bị ảnh hưởng. Bất kể sự thành công rõ ràng của phương pháp trị liệu thực dưỡng, một số nhà phê bình vẫn cho rằng ăn uống kiểu này là cực đoan. Với chế độ ăn uống kiểu phương Tây hiện nay, chúng ta đảm bảo được gì đây? Ở đất nước này, nửa triệu người mỗi năm sẽ bị mở lòng ngực để lộ quả tim đập, rồi những mạch máu cắt từ dưới chân lên bị đem nối vào tim. Việc này mới thực sự là cực đoan. Bác sĩ Einstein đến nay đã chữa trị thành công cho hơn 250 bệnh nhân tim mạch chỉ bằng phương pháp trị liệu thực dưỡng. Bệnh tim mạch theo quan điểm của tôi chỉ là con hổ giấy không răng, không bao giờ đáng tồn tại, và nó nếu có tồn tại thì cũng không bao giờ đáng phát triển.
thành phố Las Vegas, Nevada. Ở phòng thể hình cực kỳ cao cấp, chúng tôi tìm thấy một vận động viên ăn chay đặc biệt, nhà vô địch võ tự do Mark. Trong thế giới của sự kết hợp các môn võ, sức mạnh, độ gai góc và độ bền là cực kỳ quan trọng với Mark. Hội tụ đủ tất cả. Tôi đã dừng uống sữa và dừng ăn phô mai từ năm 18 tuổi, bởi vì tôi nổi dưỡng ở tai, mũi và cổ vì sữa. Tôi bị nhiễm trùng tài khá nặng và nhiều bệnh như vậy. Và khi tôi ngừng uống sữa, điều duy nhất khiến tôi chưa trọn vẹn ăn chay là cá và thịt. Nếu tôi vẫn ăn gà và cá nhiều năm, bởi vì tôi cứ nghĩ rằng cơ thể mình cần, ai cũng nói như vậy với bạn. Nếu bạn là vận động viên, ít nhất bạn phải có thịt gà, cá để có protein. Đó là một trong những lời đồn đại và vô căn cứ vẫn còn tồn tại đến ngày nay. Tất cả những gì tôi cần làm là dừng ăn cá và thịt gà, và tôi dần dễ như trở bàn tay. Rất nhiều người có định kiến rằng những người ăn chay là dân hippie ốm yếu, và tôi thấy cũng không cần thiết. Phải tìm cách phá bỏ những định kiến đó. Tôi chỉ ăn thuần chay vì lý do cá nhân, và tôi thấy có hiệu quả. Tôi có nhiều năng lượng hơn vì bây giờ không ăn thịt nữa, và tôi hồi sức nhanh hơn sau mỗi lần tập luyện. Tôi không muốn tham gia vào một tổ chức khép kín hay những thứ như vậy. Đây chỉ là vấn đề cá nhân, và tôi không có ý định ăn thịt hay uống sữa hay thực phẩm động vật từ nay cho đến hết đời. Đây là hướng dẫn chuẩn bị thức ăn loại A. Loại A bao gồm những thức ăn trong nhóm 4 thực phẩm cơ bản, bởi vì chúng ta quan tâm đến tổng lượng sữa cần thiết. Và đây cũng là một thành phần. Chúng ta phải chuẩn bị 1/2 ly sữa bò để cung cấp canxi và vitamin B2 và những dưỡng chất khác cần cho trẻ em. Suốt nhiều thập kỷ, ngành công nghiệp sữa bò và chính quyền Mỹ luôn nói rằng sữa tốt cho xương, trong khi tất cả thực phẩm thực dưỡng đều chứa canxi, một dưỡng chất thiết yếu của xương. Có những lập luận rằng chúng ta cần lượng canxi cao hơn từ sữa. Đặc biệt là trẻ em và phụ nữ lớn tuổi càng phải uống thêm nhiều sữa. Theo bạn, dưỡng chất nào là quan trọng nhất có trong sữa và phô mai? Canxi, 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 canxi. Khoa học nghiên cứu về vai trò của sữa đối với sức khỏe xương là khá vững chắc, và trên thực tế tổ chức chống loãng xương quốc gia tận dụng triệt để những nghiên cứu này. Bệnh loãng xương là một triệu chứng thoái hóa xương, thường được quy vào lý do thiếu canxi. Nếu điều này là sự thật, những đất nước tiêu thụ nhiều sữa bò, nguồn canxi chủ yếu trong chế độ ăn phương Tây, phải có tỷ lệ loãng xương thấp. Thế nhưng theo như một nghiên cứu thực hiện bởi một nhà khoa học lỗi lạc ở Howard, những đất nước tiêu thụ nhiều canxi có xu hướng bị gãy xương khớp háng cao. Đó là dấu hiệu chính của bệnh loãng xương. Trên thực tế, tiêu thụ sữa càng nhiều, tỷ lệ loãng xương càng cao. Hoàn toàn trái ngược với những gì ngành công nghiệp sữa quảng cáo cho chúng ta từ xưa đến nay. Cơ chế chủ yếu dẫn đến điều này đó là protein đạm động vật có xu hướng làm tăng axit độ chua trong cơ thể, dẫn đến hiện tượng máu bị chua. Để xử lý tình trạng này, cơ thể phải tiết ra chất trung hòa axit sẵn có, chính là canxi ở trong xương. Vì canxi lấy ra để trung hòa lượng axit dư, xương của chúng ta ngày càng yếu hơn. Để bào chữa cho lợi ích của sữa bò, nhiều tổ chức sức khỏe quốc gia khuyến nghị rằng chúng ta nên dùng sữa ít béo. Có thể là sữa, có thể là dầu, có thể là phô mai, bất cứ thứ gì làm từ sữa. Nhưng thông điệp ở đây đến từ Hiệp hội chống béo phì Mỹ, tổ chức loãng xương quốc gia ung thư tim mạch. Chúng tôi đều có cùng quan điểm: sữa cần phải ít béo hoặc không béo. Khi chất béo được lấy ra, lượng protein động vật lại chiếm tỷ lệ cao hơn. Nên sữa càng ít béo thì càng nhiều protein. Và khi chúng ta so sánh những sản phẩm sữa ít béo nhiều đạm này với ung thư tuyến tiền liệt, mối liên hệ ở đây cũng cao như tỷ lệ ung thư phổi do thuốc lá gây ra.
Ở đây chủ yếu là bò tơ. Bò cái còn nhỏ, chưa phải là bò sữa. Vẫn chưa sinh lần nào. Bò phải mang thai và có con để có sữa. Và một khi bò cái có sữa, người ta làm cho bò cái liên tục mang thai trong suốt 3 hay 4 năm. Tại sao những con bò này lại ăn cỏ bây giờ? Bởi vì đây là ăn cuối cùng trong đời. Những con bò này được nhìn thấy cô kể từ khi sẽ bị nhốt trong chuồng và phải đứng cho đến chết. Khi còn trẻ, tôi bảo vệ những sản phẩm của gia đình vì đó là thức ăn hoàn hảo nhất của tự nhiên và tôi đã từng tin vào điều đó. Nhưng dần dần cách nhìn của tôi thay đổi. Sữa bò là thực phẩm hoàn hảo nhất cho bò con. Và việc cố gắng lấy sữa của một giống loài và cho một giống loài khác thật là vô lý. Chỉ 2 tháng từ ngày được điều trị, Sandera cảm nhận hiệu quả rõ rệt về bệnh béo phì loại 2 và bệnh cao huyết áp. Từ khi tôi ăn thuần thực vật, huyết áp đã bình thường trở lại. Đường trong máu vào khoảng 80, rồi xuống 70. Và tôi được cảnh báo còn khi chỉ còn 60. Tôi mới nói có đáng lo không, đường huyết 60. Và chuyên gia tiểu đường trả lời rằng không, đó chỉ là số đường huyết bình thường. Tuyến tỵ của cô hoạt động lại rồi. Trước chiều thai, Sandera làm việc ở bệnh viện tiểu đường ngoại trú. Thế nhưng trị liệu chữa bệnh tiểu đường cho cô lại đến từ ngoài bệnh viện. Những kết quả đạt được còn vượt xa hơn việc chữa bệnh. Về mặt tinh thần không còn sự trì trệ và nỗi sợ bệnh tiếp tục phát triển. Bởi vì tôi đã tự làm chủ được mình và có năng lượng để thực hiện việc đó. Về tinh thần tôi thấy rất tuyệt. Tôi đang ăn những gì nên ăn. Có một điều mà bà Ann nói với tôi, cô sẽ bắt đầu cảm nhận được mùi vị thực sự của đồ ăn. Và khi tôi ăn đào, tôi cảm giác như đang ở thiên đàng với những trái đào này. Và thật tuyệt khi vừa ăn, vừa có thể là giảm được cân, giảm được lượng đường. Cuộc đời bạn sẽ thay đổi mọi mặt. Tôi nghĩ rằng chúng ta hơi quá dựa dẫm vào bác sĩ và thuốc men. Chúng ta cần phải có trách nhiệm hơn và sức khỏe bản thân. Thế còn bác sĩ trên bệnh viện của Sandera cảm thấy thế nào về cách sống mới của cô? Khi tôi mới hỏi bà ta về chỉ số đường huyết rất tuyệt của tôi, cô hỏi tôi có nên dần uống thuốc hay không? Bà ta bảo không, cô vẫn phải uống thuốc. Bà ta nói ông bác sĩ kia định giở trò gì đây? Không cho bệnh nhân uống thuốc à? Rồi tôi trả lời tôi hy vọng đó chính là mục tiêu. Chúng ta còn phải thuyết phục nhiều người lắm. Jenny và Jim ăn sáng vào khoảng 7 giờ. Đây là bữa ăn sáng với đủ thức ăn căn bản. Hôm nay họ có sữa ngũ cốc, trứng luộc và cam. Họ đang khởi đầu ngày mới đúng cách. Cơ quan chịu trách nhiệm định hướng dinh dưỡng cho người Mỹ là Bộ Nông nghiệp. Bộ Nông nghiệp giúp xác định những loại thức ăn dùng cho tất cả mọi người, kể từ binh lính đến chiến trường cho đến trẻ em trong căng tin. Những hướng dẫn này cũng được dạy trong trường học, định hình thói quen ăn uống của trẻ em cho đến hết đời. Bác sĩ David Schofield là một chuyên gia nhà dinh dưỡng học, đồng thời cũng là lãnh đạo chương trình dinh dưỡng quốc gia trực thuộc Bộ Nông nghiệp Mỹ. Chúng tôi đã đưa ra khuyến nghị dinh dưỡng từ hơn 100 năm trước. Trước cả khi khoa học khám phá ra vitamin và khoáng chất, sau đó chúng tôi đặt ra các nhóm thức ăn và nhóm 4 cơ bản và nhóm 5, nhóm 7, nhóm 12. Các nhóm thức ăn biến đổi cùng với phát triển của khoa học. Có lẽ nhóm thức ăn phổ biến nhất là nhóm 4 cơ bản được giới thiệu vào năm 1956 với tên gọi thức ăn để khỏe mạnh, là nền tảng của giáo dục dinh dưỡng hơn 30 năm qua. Nhóm 4 cơ bản định hướng cách ăn uống cho cả một thế hệ Mỹ. Nhóm 4 cơ bản được thay thế vào năm 1992 bằng tháp thức ăn, rồi nâng cấp lên thành tháp thức ăn của tôi. Những hướng dẫn này khuyến nghị 3 ly sữa bò mỗi ngày và thịt vẫn là nguồn protein quan trọng. Theo như tháp thức ăn của tôi, một bé gái 15 tuổi sẽ có thực đơn mỗi ngày bao gồm một tô ngũ cốc với sữa ít béo và một ly nước cam ép đóng hộp cho bữa sáng, bánh quy vị phô mai để ăn vặt, một bánh hamburger phô mai với một lát bánh mì cùng khoai tây chiên và coca cho bữa trưa, bánh brioche sô cô la
và nho cho bữa xế, và đậu cô ve đóng hộp cho bữa tối với kem ít béo để tráng miệng. Với cách mà chúng ta đang cho trẻ trong trường học ăn như hiện nay thì cũng không có gì đáng ngạc nhiên khi tỷ lệ trẻ béo phì lại cao đến như vậy. Bác sĩ Nia Thay Vi Dao5 là một nhà nghiên cứu y tế và chủ tịch Ủy ban y đức bác sĩ. Khi một học sinh lấy khay đồ ăn từ căng tin trường, bạn có thể nhìn thấy cả chính sách của liên bang ở trong đó. Có bánh hamburger với phô mai, sữa bò thì được trợ giá cao, nhưng rau củ và trái cây thì gần như không có. Điều này là vì những hợp đồng chính phủ đều thuộc về nhà sản xuất thịt và các nhà sản xuất khác. Những hợp đồng này chẳng có liên quan gì đến sức khỏe trẻ em. Tất cả đều vì mục tiêu lợi nhuận của các tập đoàn nông nghiệp và chăn nuôi. Bộ Nông nghiệp Mỹ thực ra là tổ chức đại diện của người nông dân. Như vậy cũng không sao. Nhưng tổ chức đại diện đó không thể ủng hộ việc chính phủ trợ giá cho người nông dân được, quản lý thực phẩm, trợ giá cây trồng, rồi quay lại và nói, được rồi, chúng ta sẽ quy định những gì mọi người nên ăn, họ sẽ quy định những gì chúng ta nên ăn để làm lợi cho thành viên của họ, làm lợi cho nông dân chứ không phải làm lợi cho cộng đồng. Năm 1998, tổ chức của Bana khởi kiện Bộ Nông nghiệp. Cứ mỗi 5 năm chính phủ lại thay đổi hướng dẫn dinh dưỡng cho người dân. Mọi người xem đó như tiêu chuẩn ăn uống. Để có sức khỏe tốt, đội ngũ đưa ra hướng dẫn dinh dưỡng gồm 11 người. 6 trong số họ có quan hệ tài chính trực tiếp với ngành công nghiệp thực phẩm. Điều này thật thiếu khách quan. Có nhiều điều luật rõ ràng cấm họ hành động như vậy. Họ đã vi phạm tất cả. Chúng tôi kiện họ ra tòa và chúng tôi đã thắng kiện. Nhưng vẫn không thay đổi được việc những chính sách họ đưa ra tiếp tục thiên vị cho ngành công nghiệp chăn nuôi. Tôi không cho rằng việc ngành công nghiệp chăn nuôi có liên hệ với các nhà khoa học là sai. Vì nếu ngành công nghiệp chế biến thịt thắc mắc về sản phẩm của mình thì họ nên tìm đến những nhà khoa học giỏi nhất. Nếu những nhà khoa học giỏi nhất tư vấn cho ngành công nghiệp thực phẩm, tôi vẫn muốn những người giỏi nhất trong cộng đồng đưa ra tư vấn dinh dưỡng. Mâu thuẫn lợi ích về kinh tế cũng chỉ là một loại mâu thuẫn lợi ích. Có nhiều người dành trọn sự nghiệp của mình để chứng minh rằng ăn thuần chay là tốt cho bạn. Có thịt đỏ thì gây hại cho sức khỏe. Họ không có liên quan đến ngành công nghiệp nào, nhưng họ cũng bị vướng vào mâu thuẫn lợi ích. Chúng ta hay hình thành định kiến cá nhân. Bản thân tôi cũng từng có định kiến, nhưng đến một thời điểm trong sự nghiệp, tôi gặp những kết quả mâu thuẫn với những gì tôi từng cho là đúng. Rồi tôi tự phê bình và tự nhìn nhận lại bản thân. Suy xét lại thật kỹ lưỡng về thay đổi góc nhìn. Tiến sĩ Carpo đã phải trả giá cho việc thay đổi góc nhìn. Ông bị bởi quản lý trưởng trong trường đi, trong khi ông là nhà nghiên cứu hàng đầu và đã kêu gọi được hàng triệu đô la tiền đầu tư cho Viện Nghiên cứu Dinh dưỡng ở Đại học Cornell. Một khóa học dinh dưỡng nổi tiếng của ông bị trưởng viện nghiên cứu hủy. Ông trưởng viện này là nhà tư vấn cho ngành công nghiệp sữa. Nhiều người thấy rằng hành động này thật bất công và vi phạm tiêu chuẩn của quyền tự do học thuật. Tiến sĩ Carpo cũng chứng kiến sự chi phối mạnh mẽ của các tập đoàn đối với những nghiên cứu áp dụng để phát triển chính sách dinh dưỡng của chính phủ. Một ví dụ ông đưa ra là trường hợp ở Học viện Khoa học Quốc gia danh tiếng. Tòa nhà đằng sau lưng tôi là trụ sở quan trọng nhất của khoa học khu vực trong cả nước. Đây là nơi các nhà khoa học tham gia thảo luận về những vấn đề thời sự và xác định cách áp dụng khoa học để đưa ra chính sách nhà nước. Trước ngày, khi tôi còn tham gia, những ủy ban này được tài trợ chủ yếu bởi tiền công. Nhưng những năm gần đây, tôi thấy nhiều tiền từ các nghiệp đoàn hơn đầu tư vào những hoạt động này. Và ngày càng có nhiều người hơn được cho phép vào ủy ban, đặc biệt là những ghế lãnh đạo. Và tất nhiên họ có thể chọn người nào mà họ muốn để dễ dàng thông qua các quyết định. Điều này thật không đáng xảy ra. Và tôi chắc rằng công chúng sẽ rất thất vọng khi biết được rằng ảnh hưởng của họ lớn đến mức nào. Một phần tư những gì bạn ăn giúp bạn sống, 3/4 còn lại giúp bác sĩ của bạn kiếm sống. Tục ngữ Ai Cập cổ. Vancouver, Canada.
Tôi chạy bộ đã được 14 năm. Nói đúng hơn là chạy đường dài.